goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you, and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see. Hôm nay ngày rất vui ở trọng đài của hai em. Anh chị chúc em một đám cưới trăm năm hạnh phúc. Bố mẹ chúc phúc cho các con mãi mãi hạnh phúc và có cuộc sống thật là viên mãn. Mình rất là vui khi có mặt trong buổi tiệc cưới của Thoại ngày hôm nay. Một nơi rất là đẹp và thật là lộng lẫy. Trong đội phụ rể thì bọn mình sẽ chúc Thoại và Kim Anh thật là hạnh phúc. Xin chào Kim Anh, đã rất lâu rồi chúng ta mới gặp lại đúng không nhỉ? Hôm nay thì được dự một cái đám cưới, gọi là đám cưới thế kỷ cũng được. Bộ ba từ học từ cấp 2 thì xin chúc Kim Anh là sớm sinh quý tử và trăm năm hạnh phúc. Chúc hạnh phúc! Hôm nay là một ngày quan trọng của anh. Em chúc anh sẽ luôn được hạnh phúc đến suốt cuộc đời. Hôm nay mình xin đại diện cho toàn bộ anh chị em đồng nghiệp trong sàn giao dịch bất động sản Cohome cùng cơ quan Banh Thoại. Mình cảm thấy không gian hôm nay rất là lãng mạn, cùng với không khí rất là vui tươi nhộn nhịp. Thì anh chị em chúng tôi chúc Banh Thoại có một đám cưới thật là lãng mạn, hạnh phúc, cũng như là vui vẻ. 1, 2, 3, chúc mừng hạnh phúc! Rất là cảm ơn tất cả mọi người đã đến chung vui cùng vợ chồng và cả gia đình mình. Chỉ còn một vài phút nữa thôi là đến cái buổi lễ thành hôn của hai đứa rồi. Và hiện tại bây giờ thì đang cảm xúc rất là khó tả. Và cũng chưa bao giờ cưới vợ nên là cũng không biết. Chưa bao giờ được cái cảm xúc như này. Cảm ơn tất cả cái tấm lòng của người, những cái lời chúc của tất cả anh chị em, cô bác và bạn bè gần xa đã đến để giúp mình cảm thấy được hôm nay thật là hạnh phúc. Cảm ơn. There goes my head shaking, and you are the reason my heart keeps bleeding. I need you now. Oh. If I could turn I'd make sure the light defeated the dark. I'd spend every hour of every day keeping you safe. And I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb it.